Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái con men PC Giga H61 nha các bạn. Hiện trạng của cái men này đó là có 3V nha các bạn, nhưng mà mình không kích nguồn được. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cho các bạn xem cái hiện tượng của cái men này nha các bạn. Đây, bắt đầu bên mình sẽ tiến hành mở nguồn lên nha các bạn. Rồi các bạn thấy là led đã sáng rồi nha các bạn. Led sáng, led 3V sáng. Bây giờ mình sẽ đo tại vị trí là jack kích nha các bạn, power switch đây, jack kích đây. Mình sẽ đo cho các bạn xem. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ của mình. Đây mình sẽ đo tại jack kích nha các bạn. Các bạn thấy là có 3V nha các bạn. Nhưng mà mình kích không có tác dụng. Đây mình sẽ kích, tiến hành mình kích nha các bạn. Mình kích không có tác dụng luôn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra sơ bộ các đường nguồn nha các bạn, xem có vị trí nào đó nó bị mất nguồn hay không nha các bạn, hoặc là thiếu nguồn hay không, dẫn tới cái tình trạng là mình không kích được nguồn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ mở sơ đồ mạch lên nha các bạn, mình kiểm tra. Rồi sau khi mình đo đạc kiểm tra sơ bộ nha các bạn, bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành chép con BIOS trước nha các bạn, sau đó mình sẽ xử lý tới I/O, xem cái men này nó có kích được nguồn hay không nha các bạn. Các nguồn sơ bộ thì mình đo đã có. Rồi đầu tiên mình sẽ chép lại con BIOS trước, xem cái men có kích được nguồn hay không, sau đó mình sẽ tiến hành kiếm một con I/O khác nha các bạn, và mình sẽ thay vào. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành chép lại room này nha các bạn.
Rồi mình sẽ tiến hành gắn con máy ốc vào nha các bạn. Rồi tiến hành mình sẽ thử nha các bạn. Không có tác dụng rồi. Rồi mình thử lại một lần nữa nha các bạn. Sau đó mình sẽ tiến hành kiếm một con eo khác mình thay vào. Rồi tiến hành mình sẽ kiếm một con eo khác nha các bạn. Để mình sẽ thay vào cái men này để mình thử như thế nào. Đây là con ITE 8726 nha các bạn, 8728 F. Rồi ok. Tiếp tục mình sẽ thay con IO này nha các bạn. Để mình xem coi cái men có kích được nguồn hay không nha các bạn.
Bây giờ bắt đầu mình sẽ kích nguồn nha các bạn, xem cái main có kích được hay không. Rồi đó, 3V trên card test đã có nha các bạn. Đây, sáng. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Wow, nhảy code luôn nha các bạn. Các bạn thấy là đã nhảy code nha các bạn. Rồi ok. Bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn cái lo vào nha các bạn, xem có cái tiếng báo RAM hay không. Rồi ok nha các bạn, main đã báo. Đó, main đã báo RAM rồi. Bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành gắn RAM để thử nha các bạn. Xem cái main có hoạt động hay không. Rồi. Mai đã nhảy code nha các bạn. Ok, rồi main đã hoạt động nha các bạn. Ok các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn vào màn hình nha các bạn, xem máy có xuất hình hay không. Như vậy nguyên nhân ở cái main này là do bị lỗi I/O nha các bạn. Sau khi mình đã thay thế I/O thì cái main đã kích được nguồn nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành gắn vào màn hình xem cái main có xuất được hình không nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành kết nối với màn hình nha các bạn, xem cái main có xuất hình hay không. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn. Rồi như vậy là cái main đã xuất hình nha các bạn. Rồi video mình xin kết thúc tại đây, hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.